chào bạn. Mình tên là Bính Thân, còn bạn tên là gì vậy? Bé cô tên ở trong trường thường thường ngày cô gọi mình là Minh Hoàng. Mình Minh Hoàng, mình 4 tuổi. Bạn cô tin thích ăn cái gì nhất nè? Mình thích ăn súp và ăn xôi. Wow, ngon quá đi. Mình cũng thích hai món đó lắm đó. Mà bạn có thích được tặng quà không? Mình thích chứ. Ở nhà bạn cô tiên thích làm cái gì nhất nè? Mình làm kem. Giỏi quá ta. Ủa, mà ngoài kem ra Tết còn gì nữa không ta? Tết có bánh chưng nè, bánh tét, hoa mai nè, hoa đào nè, dưa hấu nè, có mâm củ quả nè. Nhiều thứ quá ha. Tới Tết á, mình hay đi chơi lắm á. Bạn cô tiên có thích đi chơi không? Có. Vậy ai chở bạn đi? Má Minh. Thích đi chơi à? Ở trong sở thú. Ủa, trong sở thú có cái gì mà bạn thích quá vậy? Không phải. Ý, mình là khỉ nè. Thích quá à. Mà sao bạn thích bạn khỉ mình vậy? Tại vì con khỉ đẹp trai. Đu dây. Chừng nào nó là tài thiên á. Xong rồi nó có dây. Xong rồi nó xoay vòng vòng. Xong rồi xoay dây nó sực lên. Xong rồi nó đu dây lên. Nó bay. Mình không biết cách đi. Đố bạn cô tin biết bao lì xì là cái gì nè? Biết. Có tiền ở trong lì xì cho người ta. Đúng rồi. Ai hay lì xì cho bạn nhất nè? Mẹ mình. Bộ quả mình. Ôi nhiều quá đi. Bạn cô tin thích nha. Chắc là tiền bạn đã dành mua bánh ha. Mình đưa cho mẹ để mẹ kiếm tiền nuôi mình. Wow, bạn cô tin giỏi quá à. Mà hình như năm nay năm mới bạn tin là 5 tuổi giống mình đúng không? Đúng rồi. Bạn cô tin có muốn lớn lên không vậy? Muốn. À, mà mình nghe nói là bạn cô tin hát hay lắm đúng không? Hát cho mình nghe một bài nha. Dường như hôm qua nắng trên đường, cùng bao nhiêu hoa lá trong vườn. Ngu què năm nay mùa xuân mới ra đeo, bước ra hồng để môi em. Mẹ khen con tôi lớn xinh đẹp, mẹ may cho em áo hoa đẹp. Phô xinh đình đình, cùng em hát ba mùa xuân. Mùa xuân mới xuân bố ba em này, mùa xuân vui heo em đi chờ Tết. Mùa xuân mới xuân bố ba em này, như mừng tôi em vừa xa. Đây là năm Bính Thân đó, mình cùng chúc Tết mọi người đi. Năm Bính Thân là năm con khỉ, cô tin chỉ muốn chúc đôi câu. Chúc cô bác năm mới thêm giàu, chúc ông bà sống lâu trăm tuổi. Con để dành lại lời chúc cuối, gửi ba mẹ với núi tình yêu. Để năm mới ba mẹ càng chiều, yêu cô tin hơn bao giờ hết. Chúc mừng năm mới. Đúng rồi, cắt bánh đi, cắt bánh đi, cắt bánh đi. Hấp dẫn quá. Hấp dẫn. Bây giờ cô tin ăn thử đi. Con biết con mày dở, con nít không có dữ đó xạo đâu.